Trong cuộc sống, chúng ta thường được dạy rằng phải biết nhìn xa trông rộng và tầm nhìn ngắn hạn là cội nguồn của sự thất bại. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng, trong thế giới của khoa học máy tính, đôi khi chỉ nhìn vào cái lợi ngay trước mắt lại là con đường ngắn nhất dẫn đến thành công tuyệt đối thì sao? Chào mừng bạn đến với một trong những tư duy thiết kế thuật toán tự nhiên nhất, bản năng nhất, nhưng cũng đầy tranh cãi nhất, thuật toán tham lam, hay còn gọi là greedy algorithm. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách xem tại sao sự tham lam, nếu được đặt đúng chỗ, lại là vũ khí tối thượng giúp máy tính giải quyết những bài toán hóc búa nhất. Vậy, bản chất thực sự của thuật toán tham lam là gì? Hãy tưởng tượng bạn đang đứng giữa một ngã tư đường đời vô hình. Thuật toán tham lam không có cỗ máy thời gian để nhìn trước tương lai, và nó cũng thiết lập cho mình một nguyên tắc sắt đá, không bao giờ hối tiếc về quá khứ. Tại mỗi ngã rẽ, mỗi bước đi, nó chỉ làm duy nhất một việc, quét các lựa chọn ngay trước mắt và chọn lấy phương án mang lại lợi ích lớn nhất ngay tại thời điểm đó. Nó chộp lấy cái tốt nhất của hiện tại và bước tiếp, tuyệt đối không quay đầu. Trông có vẻ rất thiển cận và bốc đồng, đúng không? Nhưng hãy xem cách sự bốc đồng này tỏa sáng trong thế giới thực. Hãy hóa thân thành một nhân viên thu ngân, một khách hàng mua đồ và bạn cần thối lại cho họ đúng 68 đồng. Trong tay bạn là hệ thống tiền tệ quen thuộc với các mệnh giá 50, 20, 10, 5, 2 và 1 đồng. Làm sao để thối lại số tiền này bằng ít đồng xu nhất? Bộ não con người chúng ta, một cách vô thức, chính là một cỗ máy chạy thuật toán tham lam. Bạn sẽ lập tức vồ lấy đồng tiền to nhất mà không vượt quá 68. Đó là đồng 50. Còn lại 18 đồng, bạn tiếp tục tham lam chọn đồng to nhất có thể, đồng 10. Tiếp tục như vậy, bạn chọn đồng 5, đồng 2 và cuối cùng là đồng 1. Kết quả, bạn chỉ cần đúng 5 đồng xu hoàn hảo, nhanh gọn và tối ưu tuyệt đối. Thuật toán tham lam đã chiến thắng. Khoan đã, nếu mọi thứ dễ dàng như vậy thì máy tính đâu cần đến những thuật toán phức tạp hơn. Sự thiển cận của tham lam bắt đầu bộc lộ từ huyệt khi chúng ta thay đổi luật trời. Giả sử ở một quốc gia xa xôi, người ta dùng hệ thống tiền tệ chỉ có 3 mệnh giá, 1 đồng, 3 đồng và 4 đồng. Lúc này, bạn cần thối lại 6 đồng. Thuật toán tham lam, với bản tính cũ lập tức lao vào nhặt đồng to nhất, đồng 4. Chứ đi, nó còn thiếu 2 đồng. Vậy là nó nhặt thêm 1 đồng 1 rồi lại 1 đồng 1 nữa. Tổng cộng, nó dùng mất 3 đồng xu. Trong khi đó, một người bình thường chỉ cần liếc mắt là thấy ngay tại sao không lấy 2 đồng 3. Chỉ mất 2 đồng xu thôi mà đây chính là cái giá của việc chỉ nhìn thiển cận vào cái lớn nhất trước mắt mà không biết tính toán cho chặng đường dài. Đến đây, một câu hỏi lớn được đặt ra, tại sao cùng một tư duy, bài toán trước thì thành công rực rỡ, bài toán sau lại thất bại thảm hại? Các nhà khoa học máy tính đã chứng minh được rằng thuật toán tham lam chỉ luôn đúng nếu bài toán của bạn thỏa mãn trọn vẹn hai điều kiện cốt lõi. Thứ nhất là tính chất lựa chọn tham lam, nghĩa là quyết định tối ưu cục bộ ở bước hiện tại, chắc chắn sẽ dẫn đến giải pháp tối ưu toàn cục. Thứ hai là cấu trúc tối ưu con, nghĩa là một bài toán lớn có thể được giải quyết hoàn hảo bằng cách ghép các mảnh ghép giải pháp tối ưu của những bài toán nhỏ hơn lại với nhau. Thiếu đi một trong hai, tham lam sẽ sập bẫy. Để hiểu rõ hơn sự tinh tế này, hãy đến với phi vụ thế kỷ. Bạn là một siêu trộm lọt vào kho báu. Chiếc ba lô của bạn chỉ chứa được tối đa 50 kg. Trước mặt bạn là 3 loại tài sản, bột vàng, bột bạc và bột đồng. Khối lượng và giá trị của chúng hoàn toàn khác nhau. Nếu nhặt bừa bạn sẽ phí phạm sức chứa. Tư duy tham lam ở đây không phải là nhặt món đồ đắt tiền nhất, mà là nhặt món đồ có tỷ suất lợi nhuận cao nhất. Bạn lấy giá trị chia cho khối lượng. Bột vàng 60 đô một ký, bột bạc 20 đô một ký. Bột đồng 4 đô một ký. Thuật toán tham lam sẽ xúc sạch bột vàng trước. Hết bột vàng mà ba lô vẫn còn chỗ, nó quay sang xúc tiếp bột bạc. Nếu bột bạc quá nặng không sao cả, vì là dạng bột, nó có thể chia nhỏ ra và xúc vừa đủ phần không gian còn lại. Kết quả tối ưu được thiết lập hoàn hảo. Nhưng hãy cẩn thận, đời không như là mơ và không phải thứ gì cũng bẻ vụn ra được. Chuyện gì xảy ra nếu thay vì bột vàng trước mặt bạn là những thỏi vàng nguyên khối? Bạn không thể chặt đôi thỏi vàng ra để nhét cho vừa ba lô. Đấy chính là bài toán ba lô không một. Hoặc là lấy cả thỏi, hoặc là không lấy gì. Lúc này, nếu bạn áp dụng tư duy tham lam, lấy thỏi có tỷ suất lợi nhuận cao nhất nhét vào trước. Rất có thể thỏi vàng đó có hình thù kỳ dị, chiếm một không gian lỡ cỡ khiến ba lô của bạn bị thừa ra một khoảng trống vô ích. Bạn không thể nhét thêm gì vào khoảng trống đó nữa. Tổng giá trị bạn mang ra được lại thấp hơn. Việc bạn khéo léo chọn 2 thỏi vàng giá trị thấp hơn, nhưng xếp vừa vặn khít dịt vào ba lô. Khi món đồ không thể chia nhỏ, tham lam gục ngã hoàn toàn. Thế nhưng đừng vội đánh giá thấp thuật toán tham lam. Trong quản trị doanh nghiệp, nó là một nhà sắp xếp thiên tài. Hãy tưởng tượng công ty bạn chỉ có một phòng họp duy nhất, nhưng lại có đến chục cuộc họp của các phòng ban tranh nhau diễn ra trong ngày, với thời gian bắt đầu và kết thúc chồng chéo lên nhau. Mục tiêu của CEO là làm sao xếp được nhiều cuộc họp nhất trong ngày. Bí quyết của thuật toán tham lam cực kỳ sắc lẹ, đừng quan tâm cuộc họp nào ngắn nhất, cũng đừng quan tâm cuộc họp nào bắt đầu sớm nhất. Hãy luôn ưu tiên chọn cuộc họp có thời gian kết thúc sớm nhất.
Bằng cách chốt sổ sớm, bạn giải phóng phòng họp nhanh nhất có thể để đón các cuộc họp tiếp theo. Cứ thế, tài nguyên được tối ưu hóa một cách kỳ diệu. Nếu bạn từng thắc mắc, làm sao Google Maps hay các ứng dụng đặt xe có thể vẽ ra con đường ngắn nhất cho bạn giữa một ma trận giao thông kẹt cứng? Xin thưa, cốt lõi của phép màu đó mang tên Dijkstra, và bản chất của Dijkstra chính là tư duy tham lam. Khi đứng ở điểm xuất phát, nó lan tỏa ra các trạm xung quanh và tự hỏi, trong số những trạm mình có thể với tới lúc này, trạm nào gần nhất? Nó chọn ngay trạm đó, cập nhật lại khoảng cách, rồi lại tiếp tục tìm trạm gần nhất tiếp theo từ ranh giới mới. Nó không cần biết đích đến nằm ở đâu ngay từ đầu. Nó cứ tham lam nuốt trọn từng khoảng cách ngắn nhất ở hiện tại. Và cuối cùng, sự tham lam từng bước nhỏ ấy vẽ nên một con đường tối ưu vĩ đại. Chưa dừng lại ở đó, thuật toán tham lam còn là vị cứu tinh của toàn bộ mạng Internet. Mỗi ngày, bạn gửi file, tải game, nén tài liệu bằng zip hay jar. Dữ liệu khổng lồ được thu nhỏ lại nhờ vào thuật toán mã hóa Huffman. Thuật toán này nhận ra rằng không phải ký tự nào cũng xuất hiện nhiều như nhau, chữ A, chữ E dùng rất nhiều, trong khi chữ Z hay chữ X thì hiếm khi dùng. Thuật toán tham lam tiến hành quét các ký tự và luôn luôn gộp hai ký tự xuất hiện ít nhất lại với nhau, đẩy chúng chìm sâu xuống đáy của một cái cây nhị phân. Kết quả là những ký tự dùng nhiều sẽ nằm ở trên cùng, sở hữu mã nhị phân cực kỳ ngắn, còn ký tự ít dùng sẽ có mã dài. Một sự bù trừ hoàn hảo giúp chúng ta tiết kiệm được hàng tỷ gigabyte dung lượng lưu trữ trên toàn cầu. Trải qua hàng loạt ví dụ, chúng ta có thể đúc kết lại một bài học kinh điển. Trên bàn cân của các kỹ sư phần mềm, thuật toán tham lam và quy hoạch động luôn là hai đối thủ truyền kiếp. Thuật toán tham lam sở hữu tốc độ tính toán chớp nhoáng, tiết kiệm tối đa bộ nhớ máy tính vì nó không bao giờ phải lưu lại lịch sử hay suy nghĩ về quá khứ. Những rủi ro của nó là cực cao nếu bài toán không có cấu trúc tối ưu con. Ngược lại, quy hoạch động chậm rãi hơn, ngốn nhiều RAM hơn để tính toán mọi viễn cảnh tương lai, nhưng nó đảm bảo một kết quả chính xác tuyệt đối. Lựa chọn công cụ nào hoàn toàn phụ thuộc vào sự tinh tế của người kỹ sư. Như vậy, thông qua góc nhìn của khoa học máy tính, chúng ta nhận ra rằng tầm nhìn ngắn hạn không phải lúc nào cũng là một điều tồi tệ. Việc tập trung xử lý trọn vẹn và tối ưu nhất những vấn đề ngay trước mắt, đôi khi lại là phương trình hoàn hảo nhất để giải quyết cả một bài toán lớn, miễn là bạn thực sự hiểu rõ luật chơi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu bạn thấy những kiến thức này hữu ích, đừng ngần ngại nhấn nút đăng ký, bật chuông thông báo để cùng HPN tiếp tục giải mã thế giới công nghệ trong các video tiếp theo nha. Xin chào và hẹn gặp lại trên hành trình chinh phục thuật toán đỉnh cao.